Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề cực kỳ thú vị nhưng cũng rất sâu sắc trong Phật giáo, đó là luật nhân quả. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao cuộc sống của chúng ta lại có những lúc thuận lợi, những lúc khó khăn? Tại sao có những người dường như lúc nào cũng may mắn, còn có người lại phải chịu nhiều thử thách? Tất cả những điều này không phải là ngẫu nhiên, mà đều có lý do sâu xa. Luật nhân quả là một quy luật bất di bất dịch, một nguyên lý chi phối tất cả chúng ta trong từng suy nghĩ, lời nói và hành động. Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu rõ về nó. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào những khía cạnh rất thú vị của luật nhân quả trong Phật giáo, giúp bạn hiểu rõ hơn về các loại hiện báo, sanh báo, hậu báo và tăng thượng báo. Mỗi loại báo này không chỉ phản ánh cách chúng ta sống, mà còn tác động sâu sắc đến tương lai của chính chúng ta. Vậy, nhân quả có thực sự là số phận không thể thay đổi? Hay chúng ta có thể thay đổi được nó bằng chính hành động, suy nghĩ của mình? Hãy cùng theo dõi video này đến cuối để tìm ra câu trả lời. Mình sẽ chia sẻ với bạn những góc nhìn rất khác về cách luật nhân quả ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta, và điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về thế giới xung quanh. Hãy chuẩn bị tinh thần để khám phá những bí mật thú vị của cuộc sống qua luật nhân quả trong Phật giáo. 1. Hiện báo trong luật nhân quả Phật giáo. Hiện báo là một trong những nguyên tắc cơ bản và dễ nhận thấy nhất trong luật nhân quả Phật giáo. Đây là loại quả báo xảy ra ngay trong đời sống hiện tại. Những hành động mà chúng ta làm hôm nay, dù tốt hay xấu, đều sẽ mang lại kết quả rõ ràng ngay trong kiếp này, không cần chờ đến kiếp sau hay nhiều kiếp sau. Đức Phật từng dạy rằng, ngay khi gieo nhân lành hay nhân ác, bạn sẽ nhận lại phản ứng tương ứng như bóng theo hình. Đặc điểm nổi bật của hiện báo là nó diễn ra nhanh chóng và trực tiếp. Một hành động được thực hiện khi gặp đủ điều kiện, hay còn gọi là duyên, sẽ dẫn đến kết quả tức thì. Ví dụ, khi bạn chăm chỉ học tập, bạn sẽ nhận được kết quả là sự tiến bộ trong kiến thức hoặc thành công trong công việc. Khi bạn giúp đỡ một người trong cơn hoạn nạn, bạn nhận lại được sự biết ơn hoặc tình cảm tốt đẹp từ họ. Hiện báo cũng rất dễ nhận biết trong đời sống thường ngày. Những người hay làm việc thiện, sống trung thực, chan hòa với mọi người thường nhận được sự yêu thương, tin tưởng từ những người xung quanh. Ngược lại, những người nói dối, lừa gạt hay sân hận thường gặp phải những rắc rối trong các mối quan hệ và cuộc sống. Chẳng hạn, một người có tính nóng nảy hay gây gổ sẽ khiến gia đình bất hòa hoặc bị xã hội cô lập. Tuy nhiên, hiện báo không chỉ dựa vào hành động mà còn phụ thuộc vào yếu tố duyên và tâm ý. Nhân, dù tốt hay xấu, nếu không gặp đủ điều kiện thì cũng khó có thể trổ quả. Ví dụ, một người làm việc chăm chỉ, gieo nhân tốt, nhưng nếu không gặp môi trường thuận lợi, thiếu duyên, thì thành công sẽ khó đến nhanh chóng. Hơn nữa, trong Phật giáo, ý định khi thực hiện hành động cũng rất quan trọng. Một việc thiện được làm bằng tâm từ bi, chân thành sẽ tạo ra quả báo tốt đẹp hơn nhiều so với hành động làm chỉ để cầu danh hay lợi ích cá nhân. Hiểu được hiện báo, chúng ta học được bài học quý giá rằng mọi hành động trong hiện tại đều có ý nghĩa. Chúng ta cần sống chánh niệm, suy nghĩ và hành động một cách ý thức, tránh làm tổn thương người khác và chính mình. Những điều tốt đẹp bạn làm hôm nay, dù nhỏ bé như một nụ cười, một lời động viên hay một sự giúp đỡ, đều là những hạt giống thiện lành sẽ nở hoa ngay trong cuộc sống của bạn. Và cuối cùng, khi gặp phải những quả báo không tốt trong hiện tại, thay vì oán trách, hãy nhìn lại những nhân mình đã gieo trong quá khứ. Hiện báo không chỉ là sự trả giá, mà còn là cơ hội để bạn nhận thức, sửa đổi và bắt đầu gieo những nhân tốt đẹp hơn cho tương lai. Chính từ việc hiểu và thực hành luật hiện báo, chúng ta có thể sống an vui, hạnh phúc ngay trong kiếp sống này, không cần đợi đến đời sau. 2. Sanh báo. Nếu như hiện báo cho thấy quả báo xảy ra ngay trong đời này, thì sanh báo lại mang một ý nghĩa sâu xa hơn. Những gì chúng ta gieo trồng trong kiếp sống hiện tại sẽ kết trái ở đời sau. Đây là loại nhân quả đòi hỏi thời gian dài hơn để trổ quả, nhưng vẫn vận hành theo nguyên tắc bất biến, gieo nhân nào, gặt quả nấy. Theo Phật giáo, sanh báo giải thích lý do tại sao mỗi người sinh ra trong những hoàn cảnh khác nhau, từ thân thể, trí tuệ, môi trường sống cho đến gia đình hay xã hội. Những điều kiện đó không phải ngẫu nhiên hay do một đấng tối cao sắp đặt, mà là kết quả của những nghiệp, karma mà họ đã tạo ra từ kiếp trước. Một người đã gieo nhiều nhân thiện lành trong đời quá khứ,
như bố thí, giữ giới hay giúp đỡ người khác, sẽ tái sinh vào một hoàn cảnh thuận lợi hơn, sinh ra trong gia đình tốt, có sức khỏe dồi dào hoặc trí tuệ sáng suốt. Ngược lại, những ai từng làm điều ác như sát sinh, lừa gạt hay gây đau khổ cho người khác sẽ phải chịu những hậu quả xấu như sinh ra trong hoàn cảnh nghèo khổ, bệnh tật hoặc thường xuyên gặp khó khăn. Sanh báo nhấn mạnh rằng không phải tất cả nhân mà chúng ta gieo đều trổ quả ngay trong hiện tại. Có những hạt giống nghiệp lành hay nghiệp dữ cần thời gian dài hơn và điều kiện phù hợp để chín. Chẳng hạn, một người sống thiện lành nhưng đời này không gặp may mắn, có thể họ đang trả quả từ một nghiệp xấu ở quá khứ xa xôi. Tuy nhiên, những thiện nghiệp mà họ đang làm sẽ không mất đi mà sẽ tạo thành quả báo tốt đẹp ở kiếp sau. Điều này cũng giúp giải thích tại sao có những người sinh ra đã gặp nhiều may mắn mà không cần cố gắng, trong khi người khác phải lao lực vất vả nhưng vẫn sống trong thiếu thốn. Một ví dụ điển hình về sanh báo là câu chuyện của Đức Phật Thích Ca. Trong một tiền kiếp, Ngài từng là một vị vua luôn thực hành bố thí, chăm lo cho dân chúng và tu tập tâm từ bi. Những nghiệp lành đó đã giúp Ngài sinh ra làm thái tử trong hoàng cung, với đủ phước báu để tiếp tục hành trình tu tập và đạt được giác ngộ. Đây là minh chứng cho việc những hành động thiện lành sẽ mang lại kết quả tốt đẹp, dù không phải lúc nào cũng thấy ngay trong kiếp sống hiện tại. Sanh báo cũng mang đến cho chúng ta một bài học quan trọng, mọi hành động của chúng ta không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống hiện tại, mà còn định hình tương lai xa hơn, ngay cả khi chúng ta không còn sống trong kiếp này. Điều này đòi hỏi chúng ta phải sống có trách nhiệm hơn, không chỉ vì bản thân, mà còn vì những kiếp sống sau. Nếu hiểu rõ về sanh báo, chúng ta sẽ không còn cảm thấy bất công khi nhìn vào những khác biệt trong cuộc sống của mỗi người, bởi tất cả đều là kết quả tự nhiên từ những nhân đã gieo. Cuối cùng, sanh báo cũng nhắc nhở rằng dù chúng ta không thể thay đổi được những gì đã xảy ra trong quá khứ, nhưng hoàn toàn có thể kiểm soát và cải thiện tương lai bằng cách gieo những nhân tốt ngay từ bây giờ. Một hành động thiện nhỏ hôm nay không chỉ mang lại an lạc cho người khác, mà còn là nền tảng cho một đời sống tốt đẹp hơn trong những kiếp sống sau. Hãy gieo những hạt giống của từ bi, trí tuệ và chân thật, để tương lai của bạn được tràn đầy ánh sáng và hạnh phúc. 3. Hậu báo. Hậu báo là loại quả báo xảy ra không phải trong kiếp sống hiện tại, cũng không phải ngay ở đời sau, mà có thể kéo dài qua nhiều kiếp sống mới trổ quả. Đây là loại nhân quả mang tính lâu dài, đòi hỏi thời gian và điều kiện phù hợp để hội tụ đủ duyên. Tuy nhiên, dù có kéo dài bao lâu, những nhân đã gieo sẽ không bao giờ mất, bởi trong Phật giáo, mọi hành động, lời nói và suy nghĩ đều để lại dấu ấn trong kho nghiệp, alaya thức. Đặc điểm của hậu báo là sự chờ đợi lâu dài để nhân chín mùi. Một số nghiệp lớn, như những việc thiện lành hoặc ác nghiệt có ảnh hưởng sâu rộng, sẽ cần thời gian rất dài để trổ quả. Chẳng hạn, một người từng làm việc thiện lớn lao trong một đời sống xa xưa, như cứu giúp nhiều người hoặc đóng góp cho sự phát triển của xã hội, có thể không nhận được kết quả ngay ở kiếp đó hay kiếp sau, nhưng phước báu sẽ tiếp tục tích lũy và đến một ngày, khi đủ duyên, quả báo tốt đẹp sẽ trổ ra. Ngược lại, những nghiệp ác lớn như sát sinh hàng loạt, tàn phá môi trường hoặc gây đau khổ cho cộng đồng có thể không dẫn đến quả báo ngay lập tức. Nhưng hậu quả sẽ đeo bám người đó qua nhiều kiếp sống, khi những điều kiện cần thiết để quả trổ xuất hiện. Một ví dụ điển hình về hậu báo tích cực là câu chuyện của một vị thánh nhân trong Phật giáo. Trong một tiền kiếp xa xưa, Ngài từng là một người nghèo nhưng luôn thực hành bố thí, chia sẻ những gì mình có cho những người khó khăn hơn. Những thiện nghiệp đó không mang lại phước báo ngay trong đời sống đó hay kiếp tiếp theo, nhưng qua nhiều kiếp, phước báo tích lũy đã giúp Ngài tái sinh vào hoàn cảnh thuận lợi, trở thành một bậc giác ngộ có khả năng cứu độ chúng sinh. Đây chính là minh chứng cho việc một hành động nhỏ nhưng được thực hiện với tâm từ bi chân thành có thể tạo nên những quả báo lớn lao trong tương lai. Ngược lại, hậu báo tiêu cực có thể thấy rõ trong những trường hợp nghiệp ác lớn. Một người trong quá khứ từng gây chiến tranh, làm hại nhiều người hoặc phá hủy môi trường sống có thể không nhận hậu quả ngay lập tức. Tuy nhiên, nghiệp xấu ấy sẽ không biến mất mà tiếp tục tích lũy, dẫn đến những quả báo khổ đau trong các kiếp sau. Như sinh ra trong nghèo khó, bệnh tật triền miên, hoặc bị cô lập, khổ đau kéo dài qua nhiều đời sống. Hậu báo cũng giúp chúng ta nhận ra rằng nhân quả không phải lúc nào cũng rõ ràng trong hiện tại. Có những người sống tốt nhưng gặp bất hạnh, hoặc những kẻ làm điều ác nhưng lại hưởng phước báo trong đời này.
Điều này không có nghĩa là nhân quả không công bằng, mà chỉ là quả báo của họ chưa đủ duyên để trổ. Nhân thiện đã gieo sẽ mang lại quả lành, dù phải đợi qua bao nhiêu kiếp, và nhân ác cũng vậy, không bao giờ tránh khỏi kết quả xứng đáng. Hiểu được hậu báo, chúng ta học được rằng mọi hành động, lời nói và suy nghĩ đều để lại dấu ấn sâu xa, không chỉ ảnh hưởng đến đời này, mà còn định hình tương lai rất xa. Đây là lời nhắc nhở để mỗi người sống có trách nhiệm hơn, không chỉ với chính mình, mà còn với thế hệ tương lai và môi trường xung quanh. Dù hiện tại có khó khăn, hãy tiếp tục gieo trồng những hạt giống thiện lành. Bởi lẽ, những nhân lành sẽ tích lũy thành phước báu lớn lao, tạo nên một tương lai tốt đẹp, ngay cả khi chúng ta không còn ở kiếp sống này để chứng kiến. Cuối cùng, hậu báo dạy rằng, cuộc sống là một hành trình dài, và mọi nhân quả đều có thời điểm chín mùi riêng. Vì thế, hãy sống chậm lại, suy nghĩ trước mỗi hành động, và luôn lựa chọn làm điều thiện. Những gì chúng ta làm hôm nay không chỉ giúp ích cho cuộc đời hiện tại, mà còn mở ra một tương lai rạng rỡ và an lành cho chính mình trong nhiều kiếp sống sau. 4. Tăng thượng báo. Tăng thượng báo là một loại quả báo đặc biệt trong luật nhân quả của Phật giáo, khi những hành động, lời nói hoặc suy nghĩ của một người không chỉ mang lại kết quả tương ứng, mà còn tạo ra những quả báo vượt xa so với nhân ban đầu. Đây là hiện tượng mà một nhân nhỏ có thể dẫn đến một quả lớn, hoặc một hành động thiện lành hay ác nghiệt có thể ảnh hưởng sâu rộng và lâu dài đến nhiều người, nhiều đời sống. Đặc điểm nổi bật của tăng thượng báo là sự phóng đại của quả báo. Một hành động nhỏ, nếu gieo đúng thời điểm, đúng điều kiện, có thể phát triển theo cấp số nhân và tạo ra những kết quả vượt ngoài mong đợi. Ví dụ, một lời nói thiện lành, một lời động viên đúng lúc có thể thay đổi cuộc đời của một người, giúp họ vượt qua khó khăn, đạt được thành công, và sau đó, họ lại lan tỏa năng lượng tích cực này đến nhiều người khác. Trái lại, một lời nói ác ý hoặc hành động gây tổn thương, dù nhỏ, có thể gây ra hậu quả lớn lao, như làm tan vỡ mối quan hệ, hoặc dẫn đến chuỗi sự kiện bất hạnh kéo dài trong đời sống của người khác. Tăng thượng báo tích cực. Trong Phật giáo, những quả báo tích cực thuộc về tăng thượng báo thường xuất phát từ những nhân thiện lành được gieo bằng tâm chân thành, từ bi và không cầu mong lợi ích cá nhân. Những nhân này, dù ban đầu rất nhỏ, nhưng khi đủ duyên, có thể tạo nên những kết quả to lớn ngoài sức tưởng tượng. Một ví dụ tiêu biểu là hành động bố thí. Một người dù nghèo khó nhưng vẫn sẵn lòng chia sẻ miếng cơm, manh áo của mình cho người khác. Hành động này không chỉ giúp đỡ người nhận trong lúc khó khăn, mà còn gieo một hạt giống thiện lành vào dòng nghiệp của cả hai bên. Khi đủ duyên, quả báo của sự bố thí này có thể mang lại phước báu lớn cho người cho đi, như có được cuộc sống sung túc, an lành trong những kiếp sau. Thậm chí, sự bố thí nhỏ bé đó có thể là nguồn cảm hứng để người khác cũng học theo và lan tỏa hành động thiện lành, tạo thành một vòng tròn nhân quả tích cực không có điểm dừng. Một câu chuyện nổi tiếng trong kinh Phật minh chứng cho điều này là câu chuyện về cô bé nghèo dâng một nắm cát lên Đức Phật. Dù chỉ là một hành động nhỏ, nhưng vì tâm cô bé thuần khiết và chân thành, nên nắm cát đó đã gieo nên phước báu to lớn, dẫn đến việc cô bé được tái sinh trong hoàn cảnh giàu sang và có cơ hội tu tập giác ngộ trong những đời sau. Tăng thượng báo tiêu cực. Tương tự, những hành động ác dù nhỏ nhưng khi được thực hiện trong hoàn cảnh đủ duyên, cũng có thể mang lại hậu quả lớn hơn rất nhiều so với dự đoán. Ví dụ, một lời nói dối, một hành động bất cẩn hoặc một lần sân hận có thể gây ra một chuỗi sự kiện bất hạnh kéo dài, ảnh hưởng không chỉ đến người làm, mà còn đến nhiều người khác. Một câu chuyện trong kinh điển Phật giáo kể về một người nông dân vì nóng giận mà vô tình phá tổ kiến trên cánh đồng của mình. Hành động tưởng như vô ý đó đã dẫn đến việc sát sinh hàng loạt, và nghiệp ác này không chỉ ảnh hưởng đến kiếp sống của ông mà còn kéo dài qua nhiều kiếp sau. Ông phải tái sinh làm loài vật, chịu khổ đau liên miên để trả nghiệp. Tăng thượng báo tiêu cực còn xuất hiện khi một hành động ác lan tỏa và gây ảnh hưởng rộng lớn. Chẳng hạn, một người lãnh đạo quyết định tham lam, bóc lột tài nguyên hoặc đàn áp người dân, không chỉ tự tạo nghiệp cho bản thân, mà còn gây ra đau khổ cho hàng ngàn, thậm chí hàng triệu người. Những nghiệp ác như vậy có thể dẫn đến quả báo khổ đau kéo dài qua nhiều kiếp sống, không chỉ cho bản thân người tạo nghiệp mà còn cho cả dòng nghiệp chung của cộng đồng mà họ tác động. Bài học từ tăng thượng báo. Hiểu được tăng thượng báo, chúng ta nhận ra rằng mọi hành động, dù nhỏ nhất, đều mang trong nó tiềm năng tạo nên những kết quả lớn lao.
Điều này dạy chúng ta phải luôn cẩn trọng trong từng suy nghĩ, lời nói và hành động. Bởi những gì ta làm hôm nay không chỉ ảnh hưởng đến bản thân mà còn có thể tác động đến nhiều người khác, thậm chí lan tỏa qua nhiều thế hệ. Tăng Thượng Báo cũng khuyến khích chúng ta nuôi dưỡng tâm từ bi và trí tuệ, bởi ngay cả những việc thiện nhỏ bé, như một nụ cười, một lời động viên hay một hành động giúp đỡ nhỏ nhoi, đều có thể tạo nên những thay đổi tích cực ngoài sức tưởng tượng. Ngược lại, sự nóng giận, ích kỷ hoặc vô tình làm tổn thương người khác, dù rất nhỏ, cũng có thể dẫn đến hậu quả lớn nếu không kiểm soát. Cuối cùng, Tăng Thượng Báo nhắc nhở chúng ta rằng nhân quả không chỉ là sự đối ứng trực tiếp giữa nhân và quả, mà còn là sự tăng trưởng vượt bậc khi nhân đó được gieo trong môi trường phù hợp. Vì vậy, hãy sống chánh niệm, gieo nhân lành với tâm chân thành và trí tuệ. Để những gì chúng ta để lại trong cuộc đời này không chỉ là phước báu cho bản thân, mà còn là ánh sáng cho nhiều người và nhiều thế hệ mai sau. Luật nhân quả trong Phật giáo không phải là một câu chuyện để chúng ta sợ hãi hay trốn tránh, mà là một bài học để tự nhìn nhận, thay đổi và hoàn thiện bản thân. Qua việc hiểu rõ các loại nhân quả từ hiện báo, sanh báo, hậu báo đến tăng thượng báo, chúng ta nhận ra rằng cuộc sống là kết quả của những gì chúng ta đã làm và cũng là cơ hội để chúng ta gieo trồng những hạt giống tốt đẹp cho tương lai. Điều quan trọng là mỗi người hãy sống có ý thức hơn trong từng hành động, lời nói và suy nghĩ. Dù bạn đang gặp khó khăn hay tận hưởng hạnh phúc, hãy nhớ rằng nhân quả không phải là số phận cố định, mà là thứ bạn có thể thay đổi thông qua cách sống ngày hôm nay. Gieo nhân thiện lành, bạn sẽ nhận lại những quả ngọt trong tương lai. Cuối cùng, nếu bạn cảm thấy nội dung này hữu ích và giúp bạn hiểu thêm về luật nhân quả, hãy để lại một bình luận chia sẻ suy nghĩ của mình. Đừng quên nhấn nút thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thêm những bài học sâu sắc từ Phật giáo và cuộc sống. Hãy lan tỏa những điều tốt đẹp bằng cách chia sẻ video này với bạn bè và người thân. Biết đâu, chỉ một hành động nhỏ từ bạn hôm nay có thể giúp người khác có thêm niềm tin, hiểu biết và hướng đến một cuộc sống an lạc hơn.